bắt con gì đấy chị gái? À, em tưởng ở đây bắt được con ốc hay con gì. Đó mọi người, anh em thấy không ạ? Bãi ở Hạ Long này thì sóng cũng ở mức vừa phải thôi anh em ạ, không quá là mạnh, quá là mạnh. Và nước thì thực sự là mình cảm thấy là nước ở đây nó sẽ không bằng nước ở Cát Bà, nhưng mà nó sẽ hơn nước ở những cái biển như kiểu là Sầm Sơn, đại loại là như vậy anh em ạ. Ở đây thì đang có rất nhiều chị em